Bài số 3 dinh dưỡng tế bào nha. Và ở đây mình sẽ có một cái câu hỏi là tế bào là gì? Thì câu trả lời đó chính là tế bào chính là đơn vị nhỏ nhất để cấu tạo lên cơ thể của con người. Và mỗi một cơ thể sẽ được cấu tạo từ 70 đến 100 nghìn tỷ tế bào, đúng không? Vậy là à, có tế bào chân, tế bào tay, tế bào da, tế bào tóc, đúng không? Tế bào tim, tế bào gan, tế bào phổi. Tóm lại là tế bào chính là đơn vị nhỏ nhất để cấu tạo nên cơ thể của mình. Và mỗi một cơ thể nó sẽ có từ 70 đến 100 nghìn tỷ tế bào. Rồi. Vậy thì một cái câu hỏi đặt ra là để mà cơ thể khỏe mạnh ấy, thì có phải là từng tế bào phải khỏe mạnh không? Theo Quyên. Dạ đúng rồi. Ừ. Vậy thì câu hỏi nữa là thế thì làm thế nào để cho tế bào khỏe mạnh bây giờ? Theo em, làm nào để cho tế bào khỏe mạnh? Phải kiểu ăn uống, thể dục thể thao. Có hai điều kiện để cho tế bào khỏe mạnh, đấy là điều kiện số một, đấy là cần phải bổ sung đầy đủ dinh dưỡng cho tế bào. Dạ. Điều số một. Nhưng mà điều kiện số 2 là cái hệ thống tiêu hóa và hấp thu nó phải khỏe mạnh. Nghĩa là sao? Nghĩa là em có cung cấp được đầy đủ dinh dưỡng vào cơ thể của em, nhưng mà cái khâu mà hấp thu và tiêu hóa mà nó không tốt ấy, thì cái tế bào của em nó cũng sẽ không nhận được cái dinh dưỡng đấy, đúng không? Dạ. Ờ. Vậy thì để tế bào khỏe mạnh thì mình cần phải số một là phải cung cấp đầy đủ dinh dưỡng, và số 2 là phải có một cái hệ thống tiêu hóa và hấp thu thật là tốt. Vậy thì ở đây ngày hôm nay bài về dinh dưỡng tế bào mình sẽ nói với nhau về hệ thống tiêu hóa và hấp thu ha. Vậy thì mình sẽ tìm hiểu một chút xem là cái quá trình tiêu hóa thức ăn trong cơ thể. Đấy, quá trình tiêu hóa và hấp thu trong cơ thể nó diễn ra như nào nhá. Dạ. Thì em nhìn lên trên cái màn hình này này, quá trình tiêu hóa và hấp thu thức ăn nó sẽ bắt đầu từ khoang miệng, đúng không? Dạ. Mình đưa thức ăn vào miệng của mình, tại miệng thì nó sẽ diễn ra một cái quá trình gọi là tiêu hóa cơ học, có nghĩa rằng là răng răng của mình nó sẽ cắn xé, sau đấy thì nó sẽ nghiền, nó nhai, đúng không? Nước bọt nó sẽ tiết enzyme để tiêu hóa cái thức ăn đó, và sau khi quá trình tiêu hóa ở miệng, thức ăn sẽ được đi qua thực quản, chính là cái khu vực ở gần cổ của mình này, và cổ của mình này. Đó, Dạ. ăn nó sẽ đi qua đấy, và thực quản nó sẽ có một, tại thực quản nó có một cái nắp, tức là khi mà thức ăn đi xuống nó mở cái nắp ấy ra, nhưng khi mà thức ăn nó đi qua rồi nó đóng cái nắp ấy lại. Thì đấy chính là cái quá trình ở thực quản. Và sau khi đi xuống thực quản thì thức ăn nó sẽ bắt đầu được tiêu hóa ở dạ dày, và tại dạ dày thì nó diễn ra cái quá trình gọi là tiêu hóa hóa học, có nghĩa rằng là ở miệng là răng cắn xé nghiền nát, đúng không? Nhưng mà xuống dạ dày thì dạ dày sẽ làm cái nhiệm vụ là co bóp này. Thế sau khi mà co bóp thì ở trong dạ dày nó có axit dạ dày, và bắt Ừ. đầu gan mật nó tiết dịch, tiết mật nó đổ vào trong dạ dày kết hợp với axit dạ dày, và dạ dày bắt đầu co bóp. Hình dung cái quá trình tiêu hóa trong dạ dày không? Thế và kết thúc cái quá trình tiêu hóa trong dạ dày đấy, thức ăn nó sẽ được chia làm hai dạng. Đầu tiên là dạng bột hồ lỏng hay còn gọi là dinh dưỡng, nó sẽ được đưa vào ruột non. Còn đâu cái dạng số 2 chính là chất bã, chất thải, thì nó được đưa đi đâu? Được. Dạ. Ừ, nó được đưa ruột già để ngày hôm sau mình đi đổ rác, đúng không? Vậy thì là có nghĩa là dinh dưỡng nó sẽ được đưa vào trong ruột non và nó sẽ được hấp thu tại đó. Và ở đây em nhìn thấy rằng là ruột non chính là nơi hấp thu khoảng 90% dinh dưỡng trong cơ thể của mình. Dạ. Vậy thì cái quá trình tiêu hóa thức ăn thì nó diễn ra từ miệng cho đến hậu môn. Còn đâu cái quá trình hấp thu dinh dưỡng thì nó diễn ra ở khúc nào? Nó diễn ra ở khúc nào trong cái đường tiêu hóa này? Ruột non. Đúng rồi. Tức Hấp thu là dinh dưỡng. cái quá trình hấp thu dinh dưỡng nó sẽ diễn ra ở ruột non. Nè, cái thực phẩm mình đưa vào miệng của mình thì nó chưa phải là dinh dưỡng đâu nhá. Tức là sau trải qua cái quá trình mà nó nhai rồi xuống thực quản, xuống dạ dày ấy, tiêu hóa xong rồi, thì lúc đấy bắt đầu nó mới là gọi là dinh dưỡng được đưa vào ruột non. Và cái quá trình hấp thu cái dinh dưỡng đấy nó sẽ diễn ra ở cái ruột non của mình nhá. Và tại ruột non ấy thì nó có một cái hệ thống người ta gọi là vi nhung mao ruột non. Trên màn hình thì hai bạn nhìn thấy rằng là nó mô phỏng của hình ảnh của cái ruột non, hình ngoài cùng bên trái màu đỏ đấy chính là hình ảnh của ruột non, và người ta bổ dọc nó ra, và mình nhìn bên trong là nó có nhiều nếp gấp, đúng không? Thấy không? Thấy rất nhiều các cái nếp gấp đấy, và tại những cái nếp gấp đấy chính là một cái hệ thống người ta gọi là lông mao, và chính là cái hình ở giữa đấy. Thấy không? Nhìn Lông meo.
Tức là cái hình ở Dạ. nếp gấp, cái hình bên ngoài của bên trái mình nhìn thấy là ruột trong, bên trong ruột non rất nhiều nếp gấp đúng không? Đó. Dạ. Và những cái nếp gấp đấy chính là hệ thống những cái vi nhung mao, những cái lông, nó là cái hình ở giữa đấy, đúng không? Vậy thì là khi mà dinh dưỡng đổ vào đây nó sẽ thẩm thấu thông qua cái hệ thống vi nhung mao này, nó sẽ thẩm thấu thông qua cái hệ thống lông ruột này, và ở dưới thành của ruột non nó có một cái hệ thống mạch máu. Hai em có nhìn thấy rằng là cái mạch máu nó màu đỏ đỏ nó ở cái thành ruột non này không? Có nhìn thấy Dạ không? có. Ừ. Dạ có. Vậy là dinh dưỡng được đổ vào đây nó sẽ thẩm thấu qua cái hệ thống lông ruột này và nó sẽ được đi xuống cái mạch máu ở ở thành ruột non đấy, và cái mạch máu nó sẽ làm nhiệm vụ vận chuyển dinh dưỡng đến từng tế bào. Vậy là cái quy trình từ cái việc mình đưa thực phẩm vào miệng cho đến cái lúc mà tế bào nhận được dinh dưỡng thì hai bạn đã hình dung ra cái đường đi của nó chưa? Dạ hình dung được rồi chị. Ừ. Vậy thì cái hệ thống vi nhung mao ruột non ở đây ấy, nó làm một cái vai trò rất là quan trọng. Số một là nó sẽ giúp cho hấp thu dinh dưỡng, tức là dinh dưỡng mà được đổ vào ruột non thông qua cái hệ thống vi nhung mao này nó sẽ thẩm thấu đi vào mạch máu, rõ không? Thì cái quá trình hấp thu dinh dưỡng ở ruột non nó là như vậy. Nhưng mà đồng thời ở tại ruột non, hệ thống vi nhung mao sẽ làm một cái nhiệm vụ số 2, đấy chính là phân loại và đào thải độc tố. Có nghĩa là nó sẽ phát hiện ra này, nó phân loại và nó đào thải bớt độc tố, bởi vì trong cái thức ăn mà sau khi dạ dày tiêu hóa xong ấy, mặc dù là dinh dưỡng đổ vào ruột non ấy nhưng mà nó vẫn còn độc tố, hiểu không? Vậy nên là cái hệ thống vi nhung mao ruột non của mình này nó sẽ làm mấy nhiệm vụ? Mấy? 2 nhiệm vụ. Hai nhiệm vụ. Số một là hấp thu dinh dưỡng và số 2 là Rồi. nhận biết và đào thải độc tố, đúng không? Dạ. Vậy thì Dạ. hệ thống vi nhung mao nếu mà nó làm hai nhiệm vụ như thế này thì quan trọng hay rất quan trọng? Rất quan trọng. Vậy là có nghĩa rằng là dinh dưỡng mà có đi qua đây và có vào được cái tế bào thì nó cũng phải thẩm thấu qua đây, đúng không? Và độc tố mà muốn ngăn chặn lại được thì cũng là ở cái chỗ này. Vậy là có nghĩa là khỏe hay yếu, hay là bệnh hay là khỏe, thì nó cũng từ cái ảnh hưởng Vâng. của hệ thống vi nhung mao ruột non này rất nhiều, đúng không? Dạ. Ừ. Cái hệ thống lông ruột này này, vi nhung mao ruột non này, nó giống như kiểu hai bạn có bao giờ đi máy bay không? Phải lên máy Dạ bay. có. Mình trước khi lên máy bay là mình phải đi qua cửa khẩu an ninh để kiểm tra hành lý, đúng không? Máy soi đấy, đúng không? Dạ. Có Dạ phải đúng. bỏ hành lý để qua một cái máy soi an ninh không? Có không? Dạ. Vậy thì có phải là khi mà hành lý của mình nó không có ma túy, không có vũ khí cháy nổ, thì là cái máy đấy nó không, nó báo là không có cái bất thường gì và mình được mang cái hành lý đấy đi, đúng không? Còn nếu như mà khi mà nó soi mà nó phát hiện ra trong hành lý của em là có chất cấm, đúng không, hoặc là Dạ. có khí đạn dược gì đấy, thì nó sẽ phát hiện ra và bắt đầu là nó sẽ báo động và em sẽ phải bị chặn lại, đúng không? Thì cái hệ Dạ. thống hoa ruột non này nó làm việc giống y hệt như vậy. Có nghĩa là dinh dưỡng thì nó sẽ cho qua để nó thẩm thấu đi vào tế bào, nhưng mà độc tố mà đây là nó sẽ phát hiện và nó sẽ ngăn lại. Vậy thì cái vi nhung mao ruột non này nó có một cái vai trò cực kỳ quan trọng, đúng không? Ha. Dạ. Thế nhưng mà cái câu chuyện là nếu mà nó khỏe thì nó làm tốt được cả hai việc, đúng không? Khi mà vi nhung mao ruột non khỏe mạnh ấy, thì hấp thu dinh dưỡng nó cũng tốt, mà độc tố nó cũng ngăn chặn rất là tốt, đúng không? Đúng không em? Dạ. Đây Dạ hình đúng. mau khỏe mạnh nó là cái hình 3D này mà mình đang nhìn thấy trên màn hình. Trông nó có cái hệ thống lông nó có rậm gì, đúng không? Và nó giống như Dạ. cái tấm giống như cái dải san hô ở dưới biển đấy, cái lông nó cái dựng lên như này và nó giống Dạ. như cái thảm nhung như này. Thế nhưng mà ngược lại thì khi mà hệ vi nhung mao mà nó bị tổn thương giống như hình này, hai bạn nhìn thấy có cái sự khác nhau giữa hai cái hệ thống vi nhung mao ruột non ở cái hình trước và hình này không? Khác nhau thế nào? Cái kia thì kiểu nó nhô lên, cái này nó bị sần sùi. Ừ. Ừ. Tức là ở cái hệ thống vi nhung mao khỏe mạnh ấy, thì nó rất nhiều những cái lông, đúng Dạ. không? Đấy. Dạ. Còn đâu cái hình này thì gần như là mình chả nhìn thấy cái lông ruột nào nữa, đúng không? Đấy. Dạ. Và cái số 2 mình nhìn để ý mình kỹ thấy nó còn bị sưng tấy lên này, đúng không? Dạ. Bị viêm này, rồi bị rất nhiều những cái thứ mà nhìn bằng mắt thường rất là ghê, đúng không?
Thì đây là hệ vi nhung mao bị tổn thương. Vậy thì khi mà nó bị tổn thương như này ý, Quyên với Loan, thì cái vai trò hấp thu dinh dưỡng và đào thải độc tố của nó còn làm tốt nữa không? Dạ không rồi. Ừ. Tức là khi mà nó đã bị tổn thương gãy rụng như này ấy, thì thứ nhất là dinh dưỡng nó cũng không hấp thu được, cho nên là hai bạn có biết rằng có những người rất là ốm và người ta ăn cũng nhiều lắm, người ta ăn rất là tốt nhưng mà người ta cũng không tăng được cân, đúng không? Dạ đúng rồi. Vậy thì đâu đó nó có một cái phần nguyên nhân, đấy chính là cái hệ thống vi nhung mao ruột non nó đang bị tổn thương như thế này này. Đấy. Hoặc là ví dụ như là khi nó bị tổn thương này là nó không ngăn chặn được độc tố, dầu mỡ, đường, chất phụ gia, chất xấu, cho nên là cơ thể bị nhiễm độc và bị tăng cân mất kiểm soát. Cho nên rất nhiều người nói rằng là tôi ăn rất là ít, tôi cũng không ăn nhiều, tôi không ăn xô bồ, nhưng mà tại sao tôi vẫn mập? Có thấy ai như thế không? Tức là đương nhiên là những cái người ta ăn nhiều là người ta mập là đúng rồi nhá, nhưng mà có những người rõ ràng người ta rất là mập, rất là béo, và thậm chí là người ta nhịn ăn, người ta không ăn, nhưng mà tại sao người ta vẫn không gầy được và người ta còn thậm chí vẫn còn béo hơn? Thế thì sau khi mình học đến đây thì mình hiểu ra điều gì? Ừ. Ờ, ừ, do không có tiêu hóa được. Ừ. Tức là do cái hệ thống hấp thu và tiêu hóa này nó đang bị trục trặc, Dạ. đúng không? Dạ. Nếu như mà cái chỗ này nó khỏe mạnh ấy, thì chắc chắn là nó sẽ phân biệt được độc tố này, nó phân biệt được dầu mỡ này, đúng không? Nó phân biệt được Dạ. những cái đường hay những chất phụ gia rất là tốt, thì lúc đó mình tăng cân giảm cân rất là dễ mà, đúng không? Nhưng vì nó đang bị tổn thương, nó đang bị gãy rụng, nó đang bị như thế này, thì cả hai nhiệm vụ nó đều không hoàn thành. Dinh dưỡng mà đưa vào đây là nó sẽ bị trôi tuột ra bồn cầu gần hết, đúng không? Còn độc tố mà Dạ. đi vào đây nó còn không có khả năng nhận biết cơ, có khi nó độc tố thì nó lại không nhận ra được đấy là độc tố và nó sẽ cho hấp thụ vào trong cơ thể, đúng không? Vậy nên là nếu như mà nó tổn thương như này thì cả hai vai trò không đảm bảo được. Thế thì một câu hỏi đặt ra, tại sao mà nó lại bị tổn thương như vậy, đúng không? Câu chuyện đặt ra là tại sao lại tổn thương như vậy, thì đây là những cái yếu tố gây bị tổn thương hệ thống vi nhung mao này. Thứ nhất là chất béo bão hòa, chất béo chuyển hóa. Thì đại diện cho những cái món ăn mà có những cái chất béo bão hòa, chất béo chuyển hóa, đấy chính là những cái món chiên xào rán nướng, những cái món mà thức ăn nhanh, đồ ăn công nghiệp, fast food đấy, Dạ. bim bim snack này, khoai tây chiên này, rồi gà rán này, đấy, Dạ. thịt viên chiên, thịt rán, đấy đấy, đấy là những cái thức ăn mà chứa chất béo chuyển hóa. Thì khi mà mình cung cấp những cái chất béo chuyển hóa, chất béo xấu vào cơ thể của mình ấy, thì cái hệ thống vi nhung mao đấy nó sẽ bị tổn thương, chưa? Những cái thức ăn mà nó có nhiều đường, nó có nhiều tinh bột, nó có nhiều muối ấy, thì cũng là yếu tố làm tổn thương và gãy rụng hệ thống vi nhung mao. Chất phụ Dạ. gia, chất bảo quản, thì theo hai em, những cái thực phẩm mình ăn hiện nay ấy, thì có tránh được 100% những cái thứ mà người ta gọi là chất phụ gia hay chất bảo quản không? Dạ Dạ có không, ạ. Làm gì tránh được, trong thực phẩm bây giờ phụ gia chất bảo quản nhiều lắm à. không Không tránh tránh được. được. Ừ. Thế cuộc Dạ, thức ăn bây giờ đang ăn. ừ. Thế thì cuộc sống hiện tại thì có lúc nào cũng vui tươi không, có lúc nào căng thẳng áp lực không? Dạ có lúc này lúc kia. Có nghĩa là có, đúng không? Dạ. Bởi vì chị đang nói với Quyên, đang nói với Loan là tại sao cái vi nhung mao ruột non nó lại bị tổn thương như vậy, thì đây Ừ. chính là những yếu tố mà khiến cho nó bị như thế đấy, đúng không? Rồi là những cái yếu tố như mà ô nhiễm môi trường, khí thải độc hại, khói thuốc ấy, thì cái này cũng phổ biến, Đường tinh, tinh đúng bột, không? muối tinh, chất Đúng phụ không? gia. Có không? Có cái yếu tố là ô nhiễm môi trường không, khí thải độc hại hay là Dạ những có. cái liên quan khói thuốc không? Mình không hút thuốc Có. lá, nhưng mà đâu đó có những lúc mình sẽ đứng cạnh những người hút thuốc, đúng không? Dạ đúng rồi. À, hoặc là ví dụ như thuốc trừ sâu hay là thuốc kháng sinh, thuốc chữa bệnh ấy. Thuốc trừ sâu mình không uống thuốc trừ sâu, nhưng mà mình ăn những cái món ăn mà vẫn còn dư lượng thuốc trừ sâu, đúng không? Các cái loại rau củ quả nó vẫn còn tồn dư thuốc trừ sâu mà, đúng không? Dạ. Hoặc là ví dụ như là theo em, theo các em thì có ai mà thường xuyên phải uống thuốc không? Có. Có nhiều chứ, đúng không? Ai Đau mà nhức Nhất bệnh, xương là những khớp. người mà hay phải bệnh những người mắc các cái bệnh mãn tính này, thì Huyết ngày áp, nào người ta tiểu chả phải uống đường. thuốc, đúng không? Dạ đúng rồi. Ờ. Thế thì những cái yếu tố thuốc trừ sâu hay thuốc kháng sinh cũng là những yếu tố làm tổn thương và gãy rụng cái hệ thống vi nhung mao ruột non.
hoặc là những đồ uống có cồn như rượu bia, nước ngọt, nước coca, có không? Mình có bao giờ dùng Dạ cái loại đấy không? Có chứ, thỉnh thoảng có mình cũng chị. không thường xuyên nhưng chắc chắn kiểu gì đâu đó mình cũng thỉnh thoảng mình cũng uống mà, đúng không? Dạ. Ừ. Vậy thì theo Quyên, theo Loan thì những cái yếu tố mà chị vừa mới đọc cho các em nghe ấy, thì bản thân hai em có tránh được 100% không? Dạ không, Không. không Ừ. tránh được chị. Kiểu gì cũng sẽ phải dính vào đây rồi. Vậy thì cái câu chuyện là vậy thì hệ thống vi nhung mao ruột non của bất kỳ ai cũng đang bị tổn thương, kể cả ba chị em mình đang ngồi ở đây, đúng không? Dạ. Có nghĩa là hệ thống vi nhung mao của mình cũng đang bị tổn thương, nhưng mà nó ở các mức độ là nặng hay nhẹ, phải không? Dạ Đúng đúng rồi. rồi. Nó ở mức độ nhiều hay ít, đúng không? Đó, cho nên là mình hiểu rằng là khi mà mình có những yếu tố này thì vi nhung mao ruột non của mình nó sẽ bị tổn thương, và khi bị tổn thương thì dinh dưỡng hấp thu cũng rất kém, và độc tố thì đương nhiên nó rất khó khăn để có thể nhận biết và phân loại, và từ Ừ. đó thì mình tăng cân hay giảm cân hay cải thiện vấn đề sức khỏe trừ dễ, đúng không? À, vậy thì bây giờ cái câu chuyện là mình biết là tại sao mình khó tăng cân, khó giảm cân, hay tại sao mình đang gặp những vấn đề về sức khỏe rồi. Nó là có rất nhiều nguyên nhân, nhưng trong đấy nó có nguyên nhân liên quan đến việc là hấp thu dinh dưỡng. Và cụ thể ở đây chính là cái hệ thống vi nhung bao ruột non của mình nó đang bị tổn thương, nó đang chưa được khỏe, cho nên là nó hấp thu dinh dưỡng cũng không quá là xuất sắc, và nó cũng không có nhận biết và phân loại độc tố một cách tốt được. Vậy thì khi mình biết nguyên nhân rồi thì cái việc mà mình tìm ra giải pháp nó không còn khó nữa, đúng không Quyên, đúng không Loan, đúng không? Dạ. Mình biết tại sao mình béo, mình biết tại sao mình không khỏe, tại sao mình không đẹp, tại sao mình bị thế nọ, mình bị thế kia ấy, thì nó rất là dễ, bởi vì một khi đã biết nguyên nhân thì giải pháp không còn khó nữa. Thế thì cái giải pháp mà hai bạn đang thực hiện tại chương trình này đấy chính là một trong những cái giải pháp mà số 1 là mình làm sạch và phục hồi lại cái hệ thống vi nhung mao đó. Có phải là Dạ. muốn cái hệ thống mà nó đang bị viêm loét tổn thương vừa nãy mà nó muốn phục hồi, nó đầu tiên phải làm sạch cho nó cái không, được không? Dạ. Dạ, đúng Tiên rồi. sạch cho nó. Và số 2 là giải pháp trong chương trình này giúp cho hai em đấy là có dinh dưỡng tế bào, giúp hấp thu tối đa chất dinh dưỡng và bảo vệ cơ thể khỏi độc tố cũng như các chất gây hại, và tái tạo các tế bào khỏe mạnh. Bây giờ cụ thể khi đến với chương trình này thì ngoài dinh dưỡng F1 ra thì hai bạn đang sử dụng cái gì của Lô Herbalife? hội trà thảo mộc đó chị. Lô hội và trà thảo mộc ha. Vậy thì lô hội và trà thảo mộc và kể cả bữa ăn F1 thì một trong những công dụng của nó chính là hỗ trợ đào thải độc tố, đúng không? Vậy là khi mình đến chương trình này là mình được sử dụng một số cái sản phẩm để hỗ trợ đào thải độc tố, và ngoài ra thì mình được hướng dẫn là uống nhiều hay ít nước hơn ngày xưa. Nhiều hơn. Và bài Nhiều. 2 mình được học một trong những vai trò của nước đấy chính là, Thải độc. đúng rồi, là đào thải, là làm sạch, đúng không? Và khi Dạ. đến chương trình này thì tụi em được hướng dẫn là ăn đồ luộc hấp hay ăn đồ chiên xào. Luộc hấp. Hấp đó chị. Thế cái đồ luộc hấp thì nó sẽ ưu việt hơn đồ chiên xào ở góc độ nào? Giữ được nguyên chất dinh dưỡng. Ừ. Nó bị hạn chế cái vấn đề biến đổi gen. Ừ. Tức là cái đồ mà luộc hấp ấy thì nó sẽ được chế biến ở cái dạng là nó không kỹ, cho nên nó giữ được dinh dưỡng, nhưng mà ở góc độ là cung cấp những cái chất xấu vào cơ thể thì cái đồ luộc hấp ấy nó sẽ hạn chế, đúng không? Chắc chắn là Dạ. nếu mà nói là về độc tố thì những cái đồ mà chế biến theo kiểu luộc hấp thì nó sẽ ít hơn là những cái đồ chế biến theo kiểu chiên xào rán nướng hoặc là hầm nhừ nấu kỹ, đúng không Quyên, Viên Loan? Dạ đúng chị. Dạ. Thế thì muốn làm sạch thì phải đưa những cái đồ mà nó không có yếu tố về độc hại vào cơ thể chứ. Thì cái cách chế biến luộc hấp ấy chính là cái cách để hạn chế độc tố. Hai bạn hiểu ý này không? Dạ, hiểu chị. Hai bạn được hướng dẫn ăn thịt gì trong chương trình này? Dạ Ức ăn thịt, gà. ăn ức gà. Ừ. Thế mình ăn ức gà thì nó sẽ hỗ trợ gì cho cái việc làm sạch, hai bạn có biết không? Ừ, em không Dạ biết vấn tăng, đề. tăng cơ. So với các loại thịt khác có nhiều mỡ, có nhiều cholesterol, có nhiều những cái thứ mà độc hại ấy, thì ức gà nó sạch nhất. Dạ. À, ok. Có.
Ừ. Ừ. Thế thì ăn đồ luộc hấp để cho nó bớt độc tố vào đưa vào cơ thể. Và tại sao không ăn thịt các loại thịt khác, không ăn thịt đỏ, không ăn thịt heo, không ăn thịt bò mà lại ăn thịt gà? Bởi vì là cái thịt đỏ ấy nó calo nhiều hơn. Học bài một biết rồi đúng không? Nếu như mà cũng Dạ. là hai lạng đó mà ăn ức gà thì là 300 calo, nhưng hai lạng đó mà ăn thịt bò là 600 calo. Đúng không? Vậy thì khi mình Dạ. ăn thịt trắng ấy, thì thứ nhất là để nó ít calo hơn, và cái số 2 là thịt gà nó sẽ là cái thịt nạc hơn là những cái loại thịt kia, và nó ít những cái độc tố hơn những cái loại thịt đỏ, thịt lợn, thịt bò, các cái loại thịt khác. Đúng không? Và mình được Dạ. hướng dẫn ăn đồ luộc hấp, hoặc là mình được hướng dẫn là ăn rau thơm, hoặc ăn những cái loại rau mà nó có mùi ấy, để hạn chế bớt độc tố. Đúng không? Chị đang phân Dạ. tích để hai bạn hiểu rằng là mình đang thực hiện chương trình này, mặc dù nó là chương trình giảm cân, nhưng mà về bản chất là muốn giảm cân hay muốn cải thiện sức khỏe thì phải bắt đầu từ cái hệ thống tiêu hóa và hấp thu. Hiểu không? Hai em đang thực hiện một cái chương trình làm sạch và đào thải độc tố. Thì tại sao nó lại được gọi là chương trình làm sạch và đào thải độc tố thì chị vừa giải thích rồi. Thứ nhất là mình đến đây mình được uống nhiều nước hơn, đúng không? Mình được hướng dẫn uống nhiều nước hơn. Số 2 là mình được hướng dẫn ăn đồ luộc hấp. Số 3 là mình được hướng dẫn là ăn thịt trắng. Và số 4 là mình được đưa cho để sử dụng những cái sản phẩm hỗ trợ đào thải. Đúng không? Dạ. Kể Dạ. cả dinh dưỡng F1 cũng hỗ trợ đào thải độc tố nha. Chứ không phải chỉ có trà hay lô hội đâu. Lô hội và trà thì đương nhiên là những cái sản phẩm làm sạch và đào thải độc tố rất là ưu việt. Nhưng mà kể cả dinh dưỡng F1 cũng hỗ trợ đào thải độc tố. Hai bạn hiểu ý này không? Và mình được Dạ hướng hiểu. dẫn là hạn chế những cái thực phẩm gây tổn thương hệ vi nhung mao, ví dụ đồ ăn chiên, xào, rán, nướng, rượu bia, nước ngọt, thuốc lá, thuốc kháng sinh, vân vân. Và mình được hướng dẫn là mình muốn giảm cân thì mình cần phải thay đổi lối sống, mình cần phải tích cực hơn, mình phải ngủ đủ giấc, ngủ đúng giờ, mà mình phải kết hợp vận động. Thế thì đây có phải là cái chương trình đang hỗ trợ cho mình làm sạch và đào thải độc tố không? Đúng không? Dạ đúng rồi. Vậy khi làm sạch và đào thải độc tố xong rồi thì cái hệ thống vi nhung mao đấy nó có được, nó đã được, đầu tiên là nó đã được làm sạch này. Thì sau khi làm sạch rồi thì nó, cái hệ thống vi nhung mao đấy nó có được mọc tái tạo trở lại không? Đã có. Và các em có biết rằng là cái vi nhung mao ruột non của mình ấy, cái tuổi đời của nó chỉ có 10 ngày thôi, 7 ngày thôi, 7 đến 10 ngày thôi. Vậy nên là các em được hướng dẫn là phải nghiêm túc áp dụng làm sạch trong vòng 10 ngày. Dạ. Hiểu chưa? Để cho cái hệ thống vi nhung mao đấy nó mọc trở lại. Và khi mà nó mọc trở lại như vậy, mình đưa dinh dưỡng vào, mình để cho nó chăm sóc cho nó, để cho nó phát triển một cách tốt hơn. Thế thì khi mà vi nhung mao ruột non được phục hồi tái tạo trở lại đấy, thì nó hấp thu dinh dưỡng có tốt không? Đã có. Và lúc đấy mà độc tố mà mình đưa vào thì nó có phát hiện và ngăn chặn hiệu quả hơn không? Dạ đúng rồi chị, có ạ. Vậy nên đấy, là khi mà học đến cái bài này ấy, thì Quyên phải hiểu rằng là cái bản chất của chương trình này đấy là chương trình làm sạch và đào thải độc tố cho cơ thể. Còn đâu cái câu chuyện tăng cân giảm cân thì nó chỉ giống như là cái phần khuyến mại thôi, bonus thêm cho cái chương trình đào thải này thôi. Bởi vì em có muốn tăng cân hay muốn giảm cân hay muốn cải thiện bất kỳ một cái vấn đề sức khỏe nào thì em sẽ phải bắt đầu từ đường tiêu hóa trước. Hiểu. Dạ. Vậy chương trình này nó đang giúp cho em làm sạch đường tiêu hóa, phục hồi lại hệ thống vi nhung mao để hấp thu và đào thải. Từ đó cái việc mà em tăng cân giảm cân nó sẽ trở nên rất là dễ dàng. Tăng cân giảm cân chỉ cần làm đúng cái bài số 1 thôi, ăn đúng con số kỳ diệu là tăng cân giảm cân, đúng không? Nhưng mà Dạ để hỗ đúng rồi. trợ cho cái việc tăng cân giảm cân hiệu quả thì mình cần phải làm sạch đường tiêu hóa. Mình phải cái hệ thống hấp thu nó phải mạnh. Em hiểu không? Thì chương trình này đang hỗ Dạ. trợ cho em cái điều đó đó ha. Vậy là cái bài này để mình giúp được mình hiểu được rằng như vậy. Và trong chương trình này thì mình có một cái khẩu phần ăn, đấy chính là bữa ăn lành mạnh, đúng không? Bữa ăn dinh dưỡng, đúng không? Dạ đúng rồi. Mình được hướng dẫn là ăn mấy cữ một ngày? Dạ ăn hai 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 cử cỡ. dinh dưỡng một ngày. Ừ, 2 bữa đúng không? 2 bữa sáng và 4 giờ chiều đúng không? Dạ đúng rồi. Ừ. Thế thì tất cả những cái sản phẩm dinh dưỡng mà tụi em đang dùng ấy thì nó được gọi là dinh dưỡng tế bào. Và cái dinh dưỡng tế bào này nó có 3 cái đặc điểm.
mà các em đang nhìn thấy trên màn hình. Đặc điểm số 1 là hấp thu nhanh và hấp thu tối đa. Dạ. Cái quá trình tiêu hóa thức ăn mà lúc đầu chị nói đấy, cái quá trình mà từ miệng đến hậu môn ấy, nếu như mình ăn những cái thực phẩm thông thường, ví dụ cơm rau thịt cá mình ăn hàng ngày ấy, thì theo hai bạn thì cái quá trình mà nó hấp thu và tiêu hóa như vậy, nếu mình ăn những thực phẩm thông thường ấy thì nó sẽ phải mất bao lâu theo Quyên? Là để cho mình tiêu hóa hả? Ừ, từ lúc mà mình ăn miếng thịt, mình ăn bát cơm hay mình ăn một bát rau vào cơm miệng của mình, mà đến lúc mà nó tiêu hóa xong ở dạ dày, nó trở thành dinh dưỡng đưa vào ruột non ấy, theo em thì cái quá trình ấy nó mất bao lâu? Dạ, chắc vài tiếng đồng hồ. Chuẩn, tức là nó sẽ mất vài tiếng đồng hồ cho cái quá trình đấy. Nhưng mà Dạ. cái dinh dưỡng F1 đây này thì nó được gọi là dinh dưỡng tế bào, và cái đặc điểm nổi trội của nó đấy chính là hấp thu rất nhanh và hấp thu tối đa. Vậy nên là nếu mình ăn dinh dưỡng này có cần phải đến vài tiếng thì nó mới, tế bào của mình nó mới hấp thu được không? Dạ không ạ. Ừ. Câu trả lời là không. Và nếu như mình ăn dinh dưỡng này thì cái khả năng hấp thu của tế bào gần như ngay lập tức. Có nghĩa là mình đưa vào miệng của mình là gần như tế bào nó nhận được luôn. Vậy thì cái Dạ. buổi sáng ấy, sau một đêm dài từ 7 giờ tối hôm trước đến 7 giờ sáng hôm sau mới ăn sáng là bao nhiêu lâu? 7 giờ tối tới khoảng 12 tiếng. 12 tiếng. 10 đến 12 tiếng đồng hồ đúng không? Và suốt một Dạ. đêm cơ thể của mình nó vẫn làm việc, và sáng ngủ dậy gần như là nó bị cạn kiệt về năng lượng và dinh dưỡng. Nếu như em cho cơ thể của em sử dụng cái ly dinh dưỡng này thì có phải là ngủ dậy một cái là nó được đưa dinh dưỡng đến từng tế bào ngay lập tức không? Thì nó tốt hơn đúng không? Còn lúc đó mà ngủ dậy rồi bắt đầu mới ăn một bát hủ tiếu thì khoảng đến 10 giờ 11 giờ lúc đấy thì tế bào nó mới được nhận được dinh dưỡng. Đúng không? Đó. Cho Dạ. nên cái câu chuyện là dinh dưỡng tế bào mà mình đang sử dụng ấy thì nó có một cái ưu việt đấy chính là hấp thu nhanh và hấp thu tối đa. Hấp thu tối đa ở đây có nghĩa là gì theo Quyên? Hấp thu tối đa là mình hấp thu được hết toàn bộ luôn chị. Ừ, có nghĩa là ăn bao nhiêu thì được hết bấy nhiêu. Đúng Dạ. không? Kể cả đường tiêu hóa của mình nó có kém thì nếu em ăn cái dinh dưỡng này thì nó cũng như gần như là hấp thu một cách tối ưu. Rồi. Ừ. Đó. Vậy thì cái đặc điểm của dinh dưỡng tế bào đấy chính là hấp thu nhanh và hấp thu một cách tối đa. Được chưa? Dạ. Nha. Ừ. Hấp thu nhanh và hấp thu một cách tối đa. Rồi cái đặc điểm số 2 của cái dinh dưỡng tế bào này ấy, là nó hỗ trợ đào thải độc tố. Như lúc đầu chị nói đấy, là tất cả những cái đồ dinh dưỡng mà các em đang sử dụng ấy thì một trong những cái công dụng của nó chính là hỗ trợ đào thải độc tố. Mà đấy là đặc điểm số 2 của cái dinh dưỡng mà hai em đang dùng. Đặc điểm số 3 là nó sẽ hỗ trợ phục hồi cái hệ tiêu hóa. Vậy thì có một cái bữa ăn mà nó giúp cho mình vừa hấp thu nhanh này, hấp thu tối đa này, tức là ăn bao nhiêu là được hết bấy nhiêu này. Rồi nó giúp cho mình hỗ trợ làm sạch đào thải độc tố cho cơ thể này. Và nó giúp cho cái hệ tiêu hóa của mình phục hồi một cách khỏe mạnh này. Nó có phải là một cái bữa ăn mà xứng đáng cho cơ thể, cho tế bào của mình được ăn không? Dạ xứng đáng. Ừ. Và chưa kể là học bài 1 thì mình hiểu rằng đây là bữa ăn hỗ trợ cho cái việc giảm cân, đúng không? Dạ. Bởi vì nó chỉ có bao nhiêu calo thôi. 100 calo. Ừ. Nó chỉ có tầm gọi là khoảng khoảng 90 đến 100 calo, đúng không? Đó. Dạ. Vậy là mình học bài 1 mình biết đây là bữa ăn calo thấp để mình giảm cân. Mình học bài Dạ. số 3 này mình biết là đây là dinh dưỡng tế bào để giúp cho cái việc đào thải độc tố cũng như là hỗ trợ phục hồi cái đường tiêu hóa cho mình. Vậy thì có một cái bữa ăn mà nó lại vừa giúp giảm cân, vừa phục hồi tiêu hóa, vừa đào thải độc tố. Tuyệt vời không? Rồi, tuyệt vời chị. Dạ tuyệt vời. Ừ. Đó. Thế thì đấy chính là dinh dưỡng tế bào, nó là như vậy. Thì cái bài số 3 ngày hôm nay nó là cái bài mà mình cần phải ghi nhớ. Số 1 là tránh những cái yếu tố mà làm cho tế bào hệ vi nhung mao tổn thương. Thì đấy là những yếu tố lúc trước chị vừa nhắc đấy. Tức là chất béo Dạ. sạch, đường này, muối này, gia vị này, chất bảo Nấu quản, nướng chiêu xào. thuốc lá này, thuốc trừ sâu này, rồi những cái thứ mà ví dụ như thuốc kháng sinh này, đấy, áp lực căng thẳng stress này, đó, thì đấy là những cái yếu tố sẽ làm tổn thương hệ thống vi nhung mao. Số 2 là khi mà nó tổn thương rồi ấy, thì mình cần phải có cái cách khắc phục nó, đúng không? Khắc phục bằng Dạ. số 1 đấy là làm sạch, đầu tiên là phải làm sạch cho nó đã.
đúng không? Và bước số 2 là phải cung cấp dinh dưỡng vào để cho cái tế bào viên nhung mao đấy nó tái tạo trở lại, nó mọc khỏe mạnh. Dạ. Và khi mà nó khỏe mạnh thì nó hấp thu và đào thải cũng rất là tốt. Và cái điều số 3 mình cần nhớ là tất cả những cái sản phẩm dinh dưỡng mà mình đang sử dụng ấy thì nó là được chiết xuất, được sản xuất theo công nghệ dinh dưỡng tế bào. Và theo cái công nghệ đấy thì nó sẽ giúp cho mình hấp thu rất nhanh. Và kể cả cái đường tiêu hóa của mình nó có bị tổn thương, nó có không khỏe đi chăng nữa thì cái khả năng hấp thu cái dinh dưỡng này nó cũng vẫn rất là tối ưu ha. Đó, thì đấy là những cái điều mà mình cần nhớ khi mà mình thực hiện cái chương trình về dinh dưỡng tế bào này, chưa ạ? Rồi, thì đấy là cái phần của cái bài số 3 là về dinh dưỡng tế bào. Thì học xong cái